Chào mừng các bạn nhỏ và ba mẹ đã quay trở lại với kênh Điểm 10 cùng bé. Ba mẹ có tin được không? Chỉ sau ít phút nữa thôi, các con sẽ không chỉ thuộc lòng hình dáng phụ âm ghép nhờ và khờ, mà còn có thể tự mình dễ dàng đọc được cụm từ như nhà, kha, có, nho, khô. Hôm nay cô sẽ bật mí bí quyết để chinh phục cách đánh vần siêu tốc cùng phụ âm ghép nhờ và khờ một cách dễ dàng. Các con đã chuẩn bị sẵn sàng một đôi mắt tinh và một đôi tai thính để bắt đầu bài học ngày hôm nay chưa nào? Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Các bạn nhỏ ơi, tiếng Việt của chúng mình có 6 thanh: sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng và thanh ngang. Tuy nhiên, thanh ngang không có dấu khi viết nên khi đánh vần chúng ta giữ nguyên giọng đọc bình thường của tiếng nhé. Bây giờ các con cùng cô ôn lại 5 dấu thanh còn lại nào. Dấu sắc là nét cao lên, giống như cái thang đang leo lên bầu trời vậy. Dấu huyền thì ngược lại nè, nó giống như cái cầu trượt đang trượt xuống thật êm ái. Dấu hỏi là một vòng xoắn nhỏ xíu, giống như tai của bạn nhỏ đang tò mò nghe ngóng điều gì đó. Dấu ngã giống như một con sóng biển đang nhấp nhô uốn lượn. Dấu nặng, cuối cùng là dấu nặng, nó giống như một viên đá tròn xoe bị rơi xuống đất. Các con xem này, một điều bất ngờ nữa lại đến khi anh L và chị Hờ Cao Khều cùng nắm tay nhau hiện lên. Chúng mình sẽ được bạn Nhờ đấy. Các con hãy cùng gọi tên bạn ấy thật to và rõ ràng là Nhờ nhé. Nhờ, a nha, huyền, nhà. Nhờ, a nha, huyền, nhà. Nhờ, e nhe, huyền, nhà. Nhờ, e nhe, huyền, nhà. Nhờ, e nhe, nặng, nhẹ. Nhờ, e nhe, nặng, nhẹ. Nhờ, y nhi, nặng, nhị. Nhờ, y nhi, nặng, nhị. Nhờ, o nho. Nhờ, o nho. Nhờ, o nho, hỏi, nhỏ. Nhờ, o nho, hỏi, nhỏ. Nhờ, ô nhô, hỏi, nhổ. Nhờ, ô nhô, hỏi, nhổ. Nhờ, ơ nhơ, sắc, nhớ. Nhờ, ơ nhơ, sắc, nhớ. Tiếp theo sẽ là một sự kết hợp vô cùng đáng yêu. Anh bạn chữ K và chị Hờ dịu dàng cùng xuất hiện cạnh nhau để tạo thành bạn Khờ. Khi hai bạn ấy xuất hiện cùng một lúc như thế này, chúng mình sẽ phát âm là khờ các con nha. Khờ, e khe, ngã khẽ. Khờ, e khe, ngã khẽ. Khờ, e khê, sắc khế. Khờ, e khê, sắc khế. Khờ, y khi, hỏi khỉ. Khờ, y khi, hỏi khỉ. Khờ, o kho, sắc khó. Khờ, o kho, sắc khó. Khờ, o kho, huyền khò. Khờ, o kho, huyền khò. Khờ, ô khô.
khờ ô khô, khờ ô khô hỏi khổ, khờ ô khô hỏi khổ. Để cô có thêm thật nhiều năng lượng làm video mới, ba mẹ và các con hãy bấm nút like, ngón tay cái, bình luận góp ý và chia sẻ video này giúp cô nhé. Các con nhớ bấm đăng ký vào chiếc chuông nhỏ xinh bên cạnh để là người đầu tiên vào lớp khi có bài mới nha. Nào, trước khi đến với phần ghép câu, bây giờ chúng mình cùng thi xem bạn nào có siêu trí nhớ nhé. Các con hãy nhìn lên màn hình và đọc lại theo cô thật to, thật rõ ràng một lần nữa nào. 1, 2, 3, bắt đầu! Nhờ a nha huyền nhà, nhờ e nhe huyền nhè, nhờ e nhe nặng nhẹ, nhờ y nhi nặng nhị, nhờ o nho, nhờ o nho hỏi nhỏ, nhờ ô nhô hỏi nhổ, nhờ ơ nhơ sắc nhớ, khờ e khe ngã khẽ, khờ e khê sắc khế, khờ y khi hỏi khỉ, khờ o kho sắc khó, khờ o kho huyền khò, khờ ô khô, khờ ô khô hỏi khổ. Các con ơi, những chữ cái nãy giờ chúng mình học giống như những mảnh ghép vậy. Bây giờ hãy cùng cô ghép chúng lại với nhau để tạo thành những từ thật hay nhé. Sẵn sàng chưa nào? Bờ e be sắc bé, đời y đi, nhờ e nhe huyền nhè, nhờ e nhe nặng nhẹ, khờ e khe, khờ e khe ngã khẽ, bé đi nhẹ nhẹ khe khẽ, mờ e me nặng mẹ, nhờ ô nhô hỏi nhổ, cờ o co hỏi cỏ, ơ hỏi ở, nhờ a nha huyền nhà, khờ o kho, mẹ nhổ cỏ ở nhà kho, nhờ a nha huyền nhà, khờ a kha, cờ o co sắc có, nhờ o nho, khờ ô khô, nhà kha có nho khô, tờ ô tô, cờ a ca sắc cá, r ô rô, khờ o kho, khờ e khê sắc khế, tô cá rô kho khế, chờ y chi nặng trị, khờ e khê nặng khệ, n e nê nặng nệ, bờ e bê sắc bế, chờ o cho sắc chó, tờ o to, chị khệ nệ bế chó to. Tuyệt vời! Vậy là cô trò chúng ta đã cùng nhau chinh phục tất cả các phần và từ mới của bài học ngày hôm nay rồi. Vì các con đã học rất giỏi và rất tập trung, cô quyết định tặng cho mỗi bạn một phiếu béo ngoan của kênh mình nhé. Các con nhớ đọc lại bài thường xuyên để thành thạo hơn nữa nha. Cô rất tự hào với các con. Nếu yêu thích video này, đừng quên tặng cô một nút like và bấm đăng ký kênh để không bỏ sót bất kỳ bài học nào mới của cô nhé. Nếu ba mẹ cảm thấy những bài giảng này thực sự hữu ích, giúp bé tiến bộ và yêu thích việc học tập,
Cô rất mong nhận được sự hỗ trợ nhỏ qua mã QR đang hiện trên màn hình hoặc qua số tài khoản cô để ở phần mô tả phía dưới. Việc ủng hộ sẽ là động lực lớn giúp cô cải thiện chất lượng nội dung và duy trì việc ra video đều đặn. Xin chân thành cảm ơn sự đồng hành và hỗ trợ quý giá của tất cả quý phụ huynh. Hẹn gặp lại ba mẹ và các bé trong bài học tiếp theo.